Các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm thử nghiệm làm slime jelly cook nha. Đây là mẫu slime jelly cook của mình. Các bạn biết vì sao mình không cách hướng dẫn làm không? Vì cái này lần trước mình làm nó cực cứng, thế nên mình phải cho thêm nước rồi, nên đây là mình chỉ thử làm thôi. Hoặc chữ jelly đây. Đầu tiên các bạn cần đó là để làm slime không thể thiếu hồ, nước, dung dịch activator, màu tùy thích nha. Mình dùng cái màu mà giống trong để làm slime jelly cook bạc hà giống trong chị Unicorn ấy các bạn. Đồ để đựng sau khi chúng ta đã làm slime xong rồi, mình nghĩ chúng ta nên dùng cái hộp sữa chua này đi để cho nó chắc. Đồ đựng và đồ khuấy. Sau đó là mút rất quan trọng. Bây giờ chúng ta bắt đầu làm nhá. Đây, mình đã bóc hổ sẵn ra rồi. Vì lúc nãy mình làm rồi nó bị bộ nhớ đầy quá nên mình làm tiếp. Mình sẽ cho nước này, hồ này lẫn nhau và mình sẽ cho thêm một ít đó là dầu gội cho thêm. Tiếp theo mình sẽ cho màu. Mình muốn làm slime jelly cook bạc hà. Không biết, bởi vì nếu mà mình có một cái dung dịch màu mùi giống cái bọt bạc hà thì của chị con thì sốc tốt hơn. Mình rất thích. Để mình hạt nó quay xuống. Xin lỗi các bạn nha. Cuối cùng chúng ta sẽ cho dung dịch activator vào nha. Dắt qua đi. Máy của mình hay bị dế nữa. Siêu to không các bạn? Slime này
nếu mà để khung như này cũng không sướng nữa các bạn nhỉ. Mình sợ cái slime này của mình khi trộn với cái mút này nó sẽ chưa được rẻ, nên mình sẽ cho nước vào nha các bạn. Nếu bạn đặt thấy dẻo rồi thì không cần cho đâu, mình sẽ dừng nha. Các bạn, mình đã được một end slime cực mềm. Bây giờ chỉ có một cái giai đoạn cuối cùng nữa thôi là chúng ta sẽ trộn mousse xốp nha. Các bạn ơi, mình chỉ có một ít mousse xốp như này thôi, các bạn thông cảm nha. Nếu thấy hay và có ích thì các bạn hãy like kênh của mình và chia sẻ cho các bạn biết nha, và đăng ký nữa. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.